Series nhật ký cấp cứu chiến binh tí hon. Hôm nay là một cuộc chiến sinh tồn của một bé mèo ba lạng. Bé được mang đến trong tình trạng thở rất yếu, thân nhiệt hạ và gần như không còn phản xạ. Chiến binh tí hon này chỉ vỏn vẹn có 300 gram thôi. Em vừa mới hơn 1 tháng tuổi và vừa mới tách mẹ. Điều đáng mừng là sau khi cấp cứu tích cực thì em có tỉnh táo hơn và kêu nhiều hơn. Cái giây phút mà bé tỉnh táo và ăn được một ít keo dinh dưỡng thì cả bác sĩ và chủ nuôi đều rất là vui mừng. Và điều đó cũng cho thấy một điều là sức sống của em bé này rất là mãnh liệt. Dù em rất là nhỏ nhưng mà em cũng đã cùng với bác sĩ cố gắng rất là nhiều. Từ ca bệnh này thì mình cũng rút ra một bài học dành cho tất cả những người chủ nuôi. Đó chính là đối với những em chó con mèo con á, thì cái thể trạng rất là yếu và rất dễ hạ thân nhiệt. Hãy luôn để ý đến nhiệt độ xung quanh và giữ ấm cho chó mèo con nhé. Và mình là Trâm chó mèo, chia sẻ để bạn hiểu thú cưng hơn.